Phinia bước ra khỏi phòng tắm khoảng 20 phút sau, mặc áo thun và quần sót. Cô ấy liếc nhìn Bua, người vẫn đang ngồi nhắm mắt dựa vào ghế sofa dài như thể kiệt sức. Những món đồ mà Finn tốt bụng mua về vẫn còn chất đống trên bàn kính nhỏ phía trước, cùng với 2 bộ bát đĩa. Cô đã ăn gì chưa, Finn? Dự định sẽ ăn cùng cô. Chủ nhà nghe vậy liền đứng dậy để chuẩn bị đồ ăn ra đĩa. Finn ngồi xuống, cầm lon bia đã uống dở và không còn lạnh lên nhấp một ngụm. Ánh mắt của Phinia gần như dán chặt vào Bua. Có chuyện gì không? Bua hỏi mà không nhìn Finn. Nhớ lại chuyện trước kia. Chuyện trước kia khi chúng ta dùng xương cánh tay đánh nhau ấy hả? Xương đùi. Đúng rồi, xương đùi, femur, ấy. Bua đẩy đĩa bát thai cho người đã tốt bụng mua về. Tiếc là cô né được. Bua nói đùa. Nếu không né thì chắc đầu đã vỡ rồi. Finn đáp. Bua. Sao cô lại nghiêm túc thế? Chủ nhà ngắt lời. Tôi không thích khi cô nghiêm túc như vậy. Cô không muốn tôi nghiêm túc à? Tôi nhớ cô rất nghiêm túc trong công việc, nhưng bây giờ tớ không muốn nói chuyện công việc. Lời nói đó khiến Finn nhướng mày. Tôi không ngờ cô lại tinh ý như vậy. Không chỉ tinh mắt và nhớ tốt về cấu trúc cơ thể, mà còn nhiều thứ khác nữa. Bua nói với người đang ngả lưng vào ghế sofa nhỏ với dáng vẻ thoải mái. Thực ra, Finn nói đúng. Cả hai chưa bao giờ có cơ hội ngồi nói chuyện phím như người bình thường. Mỗi lần gặp nhau nếu không tranh luận thì cũng là chuyện công việc. Đây có lẽ là lần đầu tiên. Tôi biết cô 5 năm rồi, Bua. Đây là năm thứ 6. Phinia vừa nói vừa cầm đĩa bát thai lên và bắt đầu ăn mà không thêm gia vị. Nhưng dường như tôi chẳng biết gì về cô cả. Vì thực ra, tôi có thể không thú vị đến vậy. Ai nói thế? Finn phản bác. Chỉ là suy nghĩ của tôi thôi, cô nói. Những người chỉ biết học mà không ngẩng đầu lên nhìn thế giới đã đi đến đâu thì có gì thú vị chứ? Cô chỉ không quan tâm đến thế giới thôi, Finn nhận xét. Có lẽ đúng, Bua nói, rồi nâng đĩa lên, nhìn người đối diện và lặng lẽ dùng nĩa gắp bát thai bỏ vào miệng. Thế giới không thú vị với tôi lắm. Con người cũng vậy. Nhưng cô nghiên cứu về loài người, nên tôi mới bảo cô nên mở mang tầm mắt nhìn những gì mình đang nghiên cứu, Phinia nói. Tôi thấy cô không giỏi về con người nhưng lại rất thành thạo về động vật. Thế cô không nghĩ hành vi của động vật thú vị sao? Tôi không nghĩ sẽ nghe câu này từ một nhà nhân chủng học nghiên cứu về hành vi xã hội của con người dựa trên cấu trúc cơ thể và sự thích nghi để tồn tại của loài. Nếu cô tin rằng chúng ta là một phần của hệ sinh thái và chúng ta tiến hóa từ động vật, Bua phản bác. Nhưng cô không thể giải thích mọi hành vi như là động vật được. Tại sao không? Bua hỏi, có vẻ cứng đầu. Tôi sẽ yêu cầu giáo sư thu hồi bằng tiến sĩ của cô. Lại nữa. Tiến sĩ Phinia lại dùng chức vụ để đe dọa tôi, giọng nói nghẹn ngào của Busea vang lên khi miệng đầy bát thai, má phồng lên khiến người đối diện phải mỉm cười. Cô rất hay dùng hành vi của kẻ đầu đàn để áp đảo tôi, Phinia. Bua, tôi không phải là sói. Tôi có nói cô là sói đâu, người kia vội vàng nói. Lúc nói tôi không nghĩ đến sói đâu, rồi kéo dài giọng như cố tình chọc tức người đối diện. Chó nhà cũng có hành vi này, thích áp đảo, bảo vệ lãnh thổ, bảo vệ đồ đạc. Bản năng và lý trí không thể so sánh được, giọng Phinia vang lên. Cô muốn nói rằng việc bảo vệ là có lý do, hỏi xong cô nhíu mày. Thôi, tôi không muốn biết đâu. Tôi cũng không định nói. Tốt, tôi cũng không muốn nghe. Bua. Đã ngoài giờ làm việc rồi, không áp đảo được đâu. Tôi không cần chức vụ cũng có thể áp đảo cô, Finn nói. Muốn thử không? Tôi chịu thua, Bua phản bác. Dù bao nhiêu năm trôi qua, đôi khi tôi vẫn muốn tìm cái gì đó để bịt miệng cô, thì ánh mắt người nói lóe lên một tia sáng. Bua chỉ thở dài rồi nhún vai, đặt bữa tối xuống. Phinia cố gắng kiềm chế không lao vào người kia. Đôi khi thái độ thờ ơ của Bua khiến cô ấy tức giận. Nếu là trước đây, cô ấy có lẽ đã buông lời châm chọc hoặc mỉa mai. Nhưng bây giờ trong đầu cô ấy chỉ có hình ảnh cô đè Bua xuống giường và làm chuyện khác. Nếu hôm nay cô ấy tự hứa sẽ không làm vậy, Phinia không thích ép buộc ai trong chuyện đó. Đặc biệt với Bua, cô ấy càng quyết tâm không làm.
Nhưng đôi khi người này thật là... Cô ấy thấy Bushea cứ ngồi nhíu mày như đang suy nghĩ gì đó. Có chuyện gì không, Bua? Tôi không thể ngừng nghĩ về vụ tai nạn máy bay, Bua trả lời. Nó cứ lởn vởn trong đầu tôi từ sáng đến giờ. Cảnh sát nói rằng đây có thể không phải là chuyện bình thường. Nó không bình thường chút nào, Phinia nhận xét. Có vết đạn trên xương của nạn nhân tử vong, làm sao mà bình thường được? Cái sọ đó khiến tôi cảm thấy kỳ lạ, Bua, chủ nhân căn phòng tiếp tục với vẻ mặt lo lắng. Nó phải rất cũ và có giá trị cao. Tôi không chắc về điều đó, lần này, cô tiến sĩ chuyên về khảo cổ học lên tiếng. Nó không giống những gì tôi từng thấy ở các công trường. Nó trông mới và còn nguyên vẹn quá. Không có dấu hiệu mòn, nứt, bị côn trùng gặm nhấm hay bất kỳ dấu vết nào cho thấy đã trải qua thời gian dài. Dù bề ngoài như da khô dính vào xương trông rất giống thật. Cô nghĩ đó là đồ giả à? Bua hỏi với đôi mắt sáng lên. Gọi là đồ mới vừa được làm ra thì đúng hơn. Tôi đã xem đi xem lại những bức ảnh mà cô chụp, càng xem tôi càng nghiêng về hướng đó, trợ lý giám đốc nói. À, nói về chuyện này, cái mô hình mà tôi nhờ cô làm, cô đã làm chưa? Đã làm rồi, Bushea đáp nhanh chóng. Phinia gật đầu. Người ta làm xác ướp mới trong thời đại này để làm gì? Cô có tin vào việc làm giả cao cấp không? Thời nay, những món đồ cổ có giá trị rất cao, Finn kể một cách hào hứng. Nếu để cô đoán giá bán của đồ thật, cô sẽ không thể tưởng tượng nổi đâu. Khi tôi ở công trường, cô biết không, ngoài những tên trộm lãng vãng gần như mỗi đêm, còn có ai nữa? Là ai? Những nhà giàu thích sưu tầm những món đồ này đến tận nơi để mua, lời kể khiến Bua mở to mắt. Thật sao? Họ sẽ đến xem và mua trước khi nó được đưa đi đăng ký, hoặc nếu đưa vào bảo tàng thì hết cơ hội. Một số món người ta muốn đến mức gần như đấu giá ngay tại hố khai quật, Phinia giải thích một cách hào hứng, đặt đĩa bát thai xuống và nhấp một ngụm bia. Cô nhận thấy việc ngồi nói chuyện với người kia mà không phải lo bị nhéo hay cảnh giác phía sau khiến cô cảm thấy hạnh phúc hơn nhiều so với nhiều năm qua. Có lẽ vì không còn phải cãi nhau nữa nên khi ở bên nhau, họ có vẻ thoải mái hơn. Đến lúc này, Phinia cảm thấy rằng tất cả những cơn giận dữ trước đây đều là một sai lầm lớn trong cuộc đời cô ấy. Cô ấy nhìn Bua đang chăm chú lắng nghe những gì cô đang kể. Đôi mắt của Bua, qua cặp kính gọng vuông, lấp lánh một cách cuốn hút. Rồi có bán không? Trên thế giới này có rất nhiều người coi trọng tiền bạc hơn sự đúng đắn. Dù có nhiều kiến thức nhưng cũng có người bị tiền bạc đánh bại. Điều đó khiến Bushea thở dài. Ngay cả tôi cũng từng bị liên hệ riêng để đề nghị giá nhiều lần. Ở đó, trong bảo tàng có rất nhiều đồ chưa được đăng ký và trưng bày trong tủ. Những người giàu này biết rõ điều đó. Một số người còn có cả catalog để chọn lựa. Thật sao? Hộp sọ của Homo erectus từng bị đánh cắp từ phòng sau để bán. Cô biết nó được bao nhiêu không? Người bị hỏi chỉ lắc đầu. Lương của cô trong 10 năm. Nếu là cả bộ xương thì nhân đôi lên. Hộp sọ của Homo erectus còn đắt hơn cả Dr. Bushea nhiều, Bua nói đùa và cười khô khan. Giáo sư từng nói với tôi rằng ngày nay giá trị con người bị quy ra thành con số hết rồi, Phinia tiếp tục, vẫn nhớ rõ sự kiện ngày hôm đó. Chỉ trong vài năm, tôi nhận ra điều đó đúng như giáo sư nói. Và tôi chỉ có thể tự hỏi rằng, dù loài chúng ta đã tiến hóa về cấu trúc cơ thể đến mức này, nhưng dường như sự tiến hóa về tinh thần lại thụt lùi, người nói tạm dừng để thở. Ánh mắt của Phinia lúc này trông hơi mệt mỏi. Bua chỉ nhìn Finn với ánh mắt lấp lánh và nụ cười nhẹ, trước khi tiếp tục lắng nghe. Bộ não của chúng ta phân tích tốt hơn nhưng lại dùng để lợi dụng cả tổ tiên đã tuyệt chủng, Phinia nói. Ngón tay chúng ta phát triển để có thể uốn cong, cầm nắm tốt, làm việc tinh tế nhưng lại cầm vũ khí để giết nhau. Hoặc cơ thể đứng thẳng giúp tầm nhìn xa hơn và hệ thần kinh phát triển để thấy thế giới ba chiều nhưng chúng ta lại bỏ qua người gần mình. Bushea chỉ gật đầu đồng ý với những lời đó, trước khi chăm chú lắng nghe Phinia nói tiếp. Có thể đó là sự tiến hóa hàng trăm nghìn năm, hàng triệu năm vô ích. Chúng ta có cấu trúc và bộ não phức tạp hơn để làm những điều này với đồng loại hoặc áp bức các loài khác sao? Khi nói xong, Phinia cảm nhận ánh mắt của ai đó nhìn cô, lấp lánh dưới ánh đèn trong phòng hơn trước. Nụ cười rộng trên môi của đối thủ cũ khiến người nhìn cảm thấy ấm áp trong lòng ngực bên trái. Có chuyện gì không, Bua?
Không có gì. Vậy tại sao cô nhìn tôi như vậy? Vì đến lúc này, cô khiến tôi cảm thấy vui vì đã quen biết cô, Phinia. Câu nói đó khiến người nghe không thể kiềm chế được nụ cười rộng. Khuôn mặt bỗng nhiên nóng bừng, và trái tim của Phinia đập mạnh và nhanh đến mức như muốn nổ tung vì xúc động. Giáo sư thật không nhìn người sai. Lời khen đó khiến người nghe cúi xuống nhìn sàn và đưa tay gạt tóc ra sau tai một cách ngượng ngùng. Thật khó tin rằng chỉ một câu nói đơn giản của Bua có thể khiến cô cảm thấy bối rối đến vậy, và đây là lần thứ hai lời nói của Bua khiến cô không biết phải làm gì. Tôi xin phép đi tắm trước. Nói xong, Bua đứng dậy, nhưng khi đang đi qua Finn để vào phòng, cô lại bị kéo lại và ôm chặt, rồi nhận một nụ hôn lên má. Phinia. Tôi nghĩ tôi bắt đầu hiểu tại sao mọi người lại đứng về phía cô, Bua kể trước khi dùng mũi chạm nhẹ vào cổ của Bua. Phinia, tôi chưa tắm mà. Biết rồi mà, vừa nãy không đi tắm cùng nhau. Sau đó, cô ấy siết chặt vòng tay quanh eo hơn nữa trước khi ngẩng lên nhìn Bua. Lúc đó, Bua ngồi trên người Phinia cúi xuống hôn lên đôi môi đang chờ đợi, trước khi hai cánh tay vòng qua cổ người bên dưới và tiến gần hơn một cách vô thức. Bua kỳ giọng khàn khàn gọi khi chủ nhân của cái tên rời môi và nhìn Finn qua cặp kính. Tôi sẽ không làm cô hối hận vì chúng ta đã quen biết nhau, trước khi đặt một nụ hôn ngắn lên Bua rồi thả lỏng vòng tay. Đi tắm đi, hôm nay tôi đã nói sẽ để cô ngủ. Tiến sĩ Phinia lúc nào cũng tốt bụng, Bua treo chọc trước khi biến mất vào phòng. Bua. Có lẽ cô ấy đã thực sự yêu người bạn hay ngủ nướng này rồi.